Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cá linh nướng muối ớt là một biến tấu hấp dẫn của món nướng truyền thống, mang đến hương vị bùng nổ và kích thích vị giác. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: cá linh 500g, chọn cá tươi, mập, ớt hiểm 3-4 trái hoặc tùy độ cay mong muốn, muối hạt 2 muỗng cà phê, đường 1/2 muỗng cà phê, bột ngọt tùy chọn 1/4 muỗng cà phê, dầu ăn 1 muỗng cà phê để hỗn hợp ướp không bị khô, rau ăn kèm: xà lách, rau răm, dưa chuột, cà chua, nước chấm, muối ớt chanh hoặc nước mắm chua ngọt. Các bước thực hiện: sơ chế cá linh mua về rửa sạch, để ráo nước. Làm muối ớt ướp cá: cho muối hạt, đường, bột ngọt tùy chỉnh và ớt vào cối, giã nhuyễn. Thêm một chút dầu ăn vào hỗn hợp để tạo độ sệt và giúp muối ớt bám đều vào cá hơn. Đeo bao tay, dùng tay trộn đều hỗn hợp muối ớt lên mình cá. Để cá ướp khoảng 15-20 phút cho thấm gia vị. Nướng cá: dùng lò nướng ở nhiệt độ 190 độ C trong khoảng 15 phút, trở mặt cá một lần để cá chín vàng đều. Khi lớp vỏ ngoài vàng giòn và dậy mùi thơm là cá đã chín. Trình bày và thưởng thức: gắp cá ra đĩa, trang trí thêm vài lát ớt tươi, dọn kèm rau sống, dưa chuột và chén muối ớt chanh đã chuẩn bị. Khi ăn, bóc lớp vảy ngoài, lấy phần thịt cá béo ngọt chấm với nước chấm, ăn kèm rau sống để món ăn thêm phần trọn vẹn. Những điều lưu ý: để cá không bị nát khi ướp và nướng, bạn nên chọn cá còn tươi, thân cá còn cứng, không ướp quá lâu sẽ làm cá bị mặn. Nướng trên than hồng sẽ mang lại hương vị thơm ngon đặc trưng hơn so với lò nướng. Cá linh nướng muối ớt là một biến tấu hấp dẫn của món nướng truyền thống, mang đến hương vị bùng nổ và kích thích vị giác. Món ăn này không chỉ giữ được độ béo, ngọt tự nhiên của cá linh mà còn được nâng tầm bởi vị mặn nồng của muối và vị cay xé lưỡi của ớt. Món nướng thơm lừng, bên ngoài giòn rụm, bên trong mềm ngọt là lựa chọn hoàn hảo cho các bữa tiệc nướng ngoài trời hoặc những buổi sum họp gia đình ấm cúng. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đồng hành. Hẹn gặp lại ở các video tiếp theo với thật nhiều món ăn hấp dẫn.